Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. 8 giờ tối, nhà trường đột nhiên thông báo thi cuối kỳ. Nhóm chat trong trường liền bùng nổ tin nhắn. Nhiều người cho rằng đây là một trò đùa. Căn bản không định đến sân tập để làm bài thi. Vài phút sau, tất cả các nhóm của trường đột nhiên đều bị cấm chat. Một tài khoản tên là hiệu trưởng bắt đầu gửi tin nhắn. Chào các em học sinh, sau đây sẽ công bố quy tắc của cuộc thi lần này. 1. Để đảm bảo cuộc thi diễn ra công bằng, bây giờ nhà trường sẽ cắt đứt mọi liên lạc với thế giới bên ngoài. Không dung thứ cho bất kỳ hành xáo gian lận nào. 2. Để tránh rò rỉ bài thi, bạn phải tự mình đến nhận bài thi. 3. Trong quá trình thi phải đảm bảo giữ bài thi gọn gàng, ngắn nắp. Đáp án hợp quy tắc. Thời hạn thi là 24 tiếng. Chúc tất cả học sinh có kết quả thi làm mình hài lòng. Kỳ thi sẽ chính thức bắt đầu lúc 9 giờ tối. Những người vắng mặt, hậu của tự chịu. Sau khi nhận được tin nhắn này, bạn cùng phòng của tôi đến A Đông và tôi đang trên đường về ký túc xá. Mặc dù cả hai chúng tôi đều không tin vào điều này, nhưng vì thuận đường nên vẫn quyết định đến sân chơi xem thử. Rất nhanh chúng tôi đã đến địa điểm được chỉ định trên điện thoại. Điều làm tôi ngạc nhiên là sân chơi sôi động. Lúc này chỉ còn lại hai bóng người. Mà ở giữa sân chơi, lại có một người đàn ông mặc đồ đen, ngồi thẳng lưng và đeo mặt nạ trắng. Trên bàn bên cạnh có một xấp bài thi dày. Sau khi chúng tôi bước vào mới phát hiện đây là một con búp bê. Nó đột nhiên ngẩng đầu lên nhìn chúng tôi một lúc, dường như để xác nhận danh tính của chúng tôi. Cuối cùng mới đưa cho chúng tôi 2 bài thi. Trong lòng tôi chợt thấy khó chịu không vì lý do gì cả. Sau khi nhận bài kiểm tra, liền ra khỏi sân chơi nhanh nhất có thể. Lúc này anh Đông đột nhiên mắng lớn ôi trời. Trò đùa này có chút khoa trương rồi đó. Cậu xem bài kiểm tra đi. Tôi lập tức để mắt đến bài thi của mình. Chỉ thấy ở trên, ngoài thông tin của tôi ra thì chẳng còn gì khác. Bị chơi rồi. Tôi cau mày, đang muốn nói. Đột nhiên phát hiện trên bài thi lại bắt đầu có một dòng chữ chậm rãi hiện ra. Câu đầu tiên: hãy giết một thí sinh. Thời hạn 1 tiếng. Không chỉ có thế, ở góc trên bên phải của bài kiểm tra, một con số xuất hiện. Số người tham gia kỳ thi hiện tại là 14.527 cộng người. Rất nhiều người tham gia kỳ thi. Một tia ngạc nhiên lóe lên trong mắt tôi. Nhưng điều làm tôi sốc hơn là chữ trên bài kiểm tra tự biến hóa. Đây là công nghệ gì? Chẳng lẽ đây không phải là trò đùa sao? Anh Đông gọi điện thoại cho bố mẹ cậu thử xem có thể gọi được không? Tôi đột nhiên nhớ ra những gì trong nhóm nói. Trường đã mất liên lạc với thế giới bên ngoài. Quyết định thử nghiệm. Sau đó tôi cũng lập tức lấy điện thoại ra. Cho dù có gọi bao nhiêu lần thì tất cả những gì truyền ra từ điện thoại đều là tin hiệu. Tôi liếc nhìn anh Đông. Cậu ấy cũng lắc đầu với tôi, sắc mặt có chút không tốt lắm. Đúng lúc này, tin nhắn trong ký túc xá của chúng tôi đột nhiên xuất hiện một tin nhắn. Lão Nhị, Lão Tam, trên đường về mua giúp tôi một túi que cay, thêm phần ăn khuya nữa nhé. Lúc về sẽ đưa tiền cậu. Người gửi tin nhắn là Lão Tứ trong ký túc xá của chúng tôi. Vẫn luôn cả ngày suốt đêm ở trong phòng kế tiếp không ra ngoài. Còn thường xuyên nghỉ học không tắm. Điều khó chịu nhất là giúp cậu ta mua đồ, nhưng cậu ta không bao giờ chủ động trả tiền. Nhắc nhở cậu ta còn bị nói ngược lại thành người keo kiệt. Tôi rất tức giận, lập tức nhắn tin trả lời, muốn ăn thì tự đi mà mua. Nhân tiện tôi còn nói lại chuyện bài thi cho cậu ta lần nữa. Người bị tôi chỉ trích đến chịu sập có lời nói chế giễu trong nhóm. Không phải chứ? Loại trò ngu ngốc này mà các cậu cũng tin sao? Thật sự là đầu bị cửa kẹp rồi à? Tôi không để ý đến cậu ta, sợ lão đại Trần Kiệt chưa nhìn thấy tin nhắn trong nhóm. Ben gửi cho cậu ta một tin nhắn riêng, nói là đợi cậu ta ở bên cạnh sân chơi. Cậu ấy trả lời tôi rất nhanh, nói cậu ấy sẽ đến ngay. Vài phút sau, cậu ấy thở hổn hển chạy tới. Chúng tôi đưa cậu ta đi nhận bài kiểm tra, sau đó mới trở về kế tiếp. Cũng đã gần 9 giờ rồi, cũng chính là thời gian bắt đầu cuộc thi. Triệu Sập vừa nhìn thấy tôi liền cười lạnh. Đây không phải là đại thông minh của chúng ta sao? Sao vậy, kỳ thi cuối kỳ này tích cực như vậy mà không được điểm tối đa à? Cậu ấy đang móc mỉa châm chọc. Đột nhiên có tiếng chuông reo lên, là chuông báo thức tôi đặt cho 21 giờ. Chỉ thấy trong mắt Triệu Sập lập tức xuất hiện một tia hoảng sợ khó tả. Sau đó, toàn bộ cơ thể cậu ấy dường như bị nâng lên bởi một lực rất lớn, rồi xoắn lại thành một cái bánh quẩy. Một tin nhắn lại xuất hiện trong nhóm của trường. Kỳ thi chính thức bắt đầu. Với một âm thanh bị bóp nghẹt, Triệu Sập trực tiếp bị nổ tung rồi. Máu thịt vương vãi khắp kế tiếp. Tình huống này là sao đây? Nhìn thấy cảnh này, mặt anh Đông trắng bệch. Thật đấy, kỳ thi đó là thật. Trần Kiệt trong mắt tràn đầy kinh sợ. Cậu ấy nhìn tôi với vẻ biết ơn. Nếu tôi không thông báo cho cậu ấy, chắc cậu ấy bây giờ cũng giống như Triệu Sập biến thành pháo hoa rồi. Nhanh lên, xem bài thi đi. Anh Đông khẩn trương chỉ vào bài thi nói. Tôi hơi sửng sốt, nhanh chóng lấy bài kiểm tra của mình ra, liền phát hiện chỉ trong vài giây ngắn ngủi đó,
Tôi thấy rõ cái bài thi kia ban đầu viết số người tham gia kỳ thi là 15.782 cộng người, đột nhiên trở thành 9.784 cộng rồi. Chỉ trong nháy mắt, gần một nửa số người đã chết. Sau đó tôi nhớ đến câu hỏi thi của mình. Câu thứ nhất, xin hãy giết một thí sinh, thời hạn 1 tiếng. Nhóm trắc, kỳ thi, bài thi, giết người. Đồng tử của tôi co lại. Vô thức nhìn về phía Trần Khiết và anh Đông. Chỉ thấy các câu hỏi kiểm tra trên bài kiểm tra của họ là dọn dẹp kế tiếc 5 điểm. Và ngay lập tức uống một ly nước 1 điểm. Thời gian thực hiện đều là 10 phút. Tôi mắng một câu trong lòng, độ khó này cũng chênh lệch quá nhiều rồi phải không? Chẳng lẽ tôi bị nhắm trúng rồi? Giờ phải làm sao? Mặt anh Đông trắng bệch, bất lực nhìn tôi. Bây giờ trong phòng ngủ đầy dấu vết của Triệu Sập. Dựa vào một mình cậu ấy căn bản không thể nào trong 10 phút dọn dẹp sạch sẽ được. Bây giờ thời gian rất gấp. Tôi không kịp nói quá nhiều, quyết định mở miệng Trần Kiệt. Cậu hoàn thành bài kiểm tra trước, sau đó ở lại phòng ngủ giúp anh Đông, tôi ra ngoài xem thử. Nói xong tôi lấy một cái ống thép từ phòng ngủ, trực tiếp ra khỏi cửa. Mặc dù tôi chưa sẵn sàng để giết người, nhưng cũng không thể cứ ở trong phòng chờ chết được. Nhưng tôi phải giết ai đây? Chỉ là không ngờ tôi vừa ra ngoài, phòng bên cạnh phát ra một tiếng hét thảm thiết. Đừng giết tôi, Vương Phàm, cậu điên rồi. Cậu giết người, tha cho tôi đi. Câu hỏi bài thi của Vương Phàm cũng giống như tôi. Tôi nắm chặt ống thép trong tay, đồng tử không khỏi co lại. Khi tôi suy nghĩ, bùm, có một tiếng động mạnh vang lên, cửa phòng bên cạnh đột nhiên bị mở mạnh ra từ bên trong. Một bóng người với cái đầu chảy máu, mặt đầy sợ hãi chạy ra từ bên trong. Suýt nữa thì đụng phải tôi. Nhìn phía sau cậu ấy, chỉ thấy trong phòng bên cạnh, Vương Phàm đang cầm búa trong tay, trực tiếp đập vỡ đầu bạn cùng phòng ở giường bên cạnh. Mới chạy mất một người, vừa hay lại có thêm một người tự dâng đến cửa. Giết cậu, điểm của tôi còn có thể cao hơn nữa. Thấy tôi ngoài cửa, Vương Phàm lau một nắm máu trên mặt, cứ cười và đứng lên, chạy thẳng về phía tôi. Tôi hầu như không có thời gian để suy nghĩ, trong tiềm thức cúi xuống để né tránh. Cây búa của Vương Phàm như xé gió đập mạnh vào tường, nó gần như dính vào da đầu tôi. Sau đó tay tôi thuận thế hướng về phía trước. Dựa vào quán tính của Vương Phàm đang xông tới, cứ vậy mà đâm xuyên qua cơ thể Vương Phàm. Tôi giết người rồi. Nhìn đồng tử của Vương Phàm từ từ không cam lòng thành trùng xuống, tôi chỉ cảm thấy bụng mình đang cồn cào. Khoảnh khắc tiếp theo tôi trực tiếp nôn lên trên mặt đất. Sau một khoảng thời gian, tôi mới xem như là vượt qua nó. Mà lúc này, anh Đông và Trần Khiết cũng vừa vặn từ trong phòng đi ra. Lão Châu, Vương Phàm muốn giết cậu. Cậu cũng không thể đứng đó để cậu ta giết. Cậu như này thì cũng được xem là phòng vệ chính đáng mà. Thấy tôi nằm trên mặt đất, hai người trên mặt hiện lên một tia lo sợ, nhưng vẫn vỗ vai tôi. An ủi nói vậy. Hơn nữa loại xúc sinh như Vương Phàm, chết vẫn chưa hết tội. Tôi lấy khăn giấy hai người họ đưa tới lau miệng. Hít một hơi thật sâu, bình tĩnh lại tâm trạng, trầm lặng nói tôi không sao. Muốn sống sót tiếp tôi cũng không đến mức yếu đuối như này đâu. Rồi tôi nhìn vào bài thi của mình, chỉ thấy câu hỏi trên đề thi đột nhiên đã trở thành chữ đã hoàn thành. Điểm số cũng tăng lên 10 điểm. Mặc dù bây giờ chúng tôi chưa biết ý nghĩa của điểm số, nhưng nghĩ đến việc nhất định phải có tác dụng của nó. Ngay lúc này, Trần Kiệt nhìn thoáng qua tin nhắn, sau đó sắc mặt cậu ấy thay đổi. Cắn răng nói các anh em, tôi phải đi đến kế tiếp nữ. Bạn gái tôi bị một tên biến thái chặn lại rồi. Bạn gái của Trần Kiệt là Ngô Nhu Nhu, cùng với cậu ấy từ thời trung học đã ở bên nhau, là loại con gái cưng trong gia đình. Ngày thường cũng thường xuyên mang đồ ăn ngon cho chúng tôi. Cả hai đã được 5 năm dài lâu rồi. Tình cảm luôn tốt đẹp. Thậm chí còn dự định năm nay nghỉ phép sẽ gặp bố mẹ. Nhưng không ngờ lại gặp phải chuyện này. Đừng vội. Trước tiên hãy tìm hiểu cụ thể về tình huống đã. Bây giờ bên ngoài loạn như vậy, cậu cứ ngây ngốc xông ra ngoài là muốn chết sao? Tôi một tay đè Trần Kít muốn xông ra ngoài. Bình tĩnh nói chúng tôi đi cùng cậu. 3 người hành động so với một người an toàn hơn. Chính là vừa rồi, tôi còn nhìn thấy một người đàn ông đeo mặt nạ đầu chuột đang đuổi theo người ở lầu dưới. Trường học bây giờ
đã hoàn toàn trở thành hiện trường của cuộc chạy trốn. Không ai biết ở ngóc ngách nào đó sẽ đột nhiên xông ra một người muốn chém chết bạn. Bị chúng tôi giữ lại, Trần Kiệt cuối cùng cũng nói rõ chuyện gì đã xảy ra một cách ngắn gọn. Khác với nội dung thi bên chúng tôi, tất cả thí sinh ở kế tiếp nữ đều là cùng một đề thi. Thoát khỏi phòng kế tiếp, thời hạn là 1 giờ. Mà ngăn các cô gái lại, trở ngại lớn nhất để họ thoát ra chính là một tên biến thái đeo mặt nạ đầu heo. Mặt nạ đầu heo, tôi cau mày. Tôi vô thức nhớ lại những gì tôi nhìn thấy lúc trước. Người đeo mặt nạ đầu chuột. Ngoài ra còn có mặt nạ trắng trước đây phụ trách phát bài kiểm tra. Chẳng lẽ nói, mặt nạ bây giờ đại diện cho sự nguy hiểm trong trường học? Hay là nói đây là thế lực thuộc về phía nhà trường? Tôi lắc đầu. Tôi ném tất cả những suy nghĩ này ra khỏi đầu. Nói với giọng trầm lắng, tôi vừa nhìn thấy một người đàn ông đeo mặt nạ đầu chuột đã vào tòa nhà kế tiếp của chúng ta rồi. Tốt nhất chúng ta đừng đụng phải hắn. Chúng ta sẽ đi xuống phía bên kia. Có lẽ ông trời đã nghe lời cầu nguyện của tôi. Lần này chúng tôi cũng nhanh chóng xuống lầu. Trên đường đi cũng suôn sẻ. Đến gần kế tiếp nữ, chúng tôi thấy nhiều hơn một thi thể trên đường đi. Một số thi thể trở thành một đống thịt vụn. Một số bị người ta chém chết. Thỉnh thoảng còn có thể nhìn thấy có người đỏ mắt, mang theo dao chạy khắp nơi giữa các tòa nhà giảng dạy. Nhưng may mắn, về cơ bản chúng tôi đã tránh được những kẻ điên này. Kế tiếp nữ bị khóa rồi. Chỉ là đợi đến khi chúng tôi lặng lẽ chạm đến cửa kế tiếp, mới phát hiện ra cửa hành lang của kế tiếp nữ không biết khi nào đã có thêm một ổ khóa lớn. Tim tôi đập thình thịch. Cái mặt nạ đầu heo giết người trong kế tiếp nữ lại còn biết chơi trò này. Bây giờ phải làm sao? Mặt Trần Kiệt càng lúc càng trắng bệch, có một chút mất mát. Nhưng cuối cùng cậu ấy cũng cắn răng nói anh Đông, Lão Châu, hay là các cậu đi đi, tôi tự lo việc này. Hắn đã nhìn ra, tình hình hiện tại đã vượt quá dự liệu ban đầu của chúng tôi rồi. Bây giờ nói chuyện này có thể muộn rồi. Tôi hít một hơi thật sâu, chỉ vào bài thi của mình, một dòng chữ trên mới nhất. Đoàn đội câu thứ 2. Xin hãy giết người mặt nạ đầu lợn trong kế tiếp nữ. Thời hạn 1 tiếng. Số điểm 100 mà tại thời điểm này. Trên bài kiểm tra của Trần Kiệt và anh Đông cũng xuất hiện cùng một dòng chữ y như vậy. Chúng tôi cũng không thể luôn chạy trốn. Hơn nữa muốn hoàn thành bài thi, chúng tôi cũng không phải không có cơ hội. Nhìn thấy trong mắt Trần Kiệt đầy tội lỗi, trái tim tôi bình tĩnh lại. Từ từ nhìn lên cao. Bởi vì tôi biết, ngay cả khi không có chuyện của Trần Kiệt xảy ra, thì chúng tôi cũng sẽ bị cuốn vào các câu hỏi khác. Câu hỏi ở bài thi bây giờ, ít nhất thì kế tiếp nữ còn có sự giúp đỡ của chúng tôi. Kế tiếp nữ, phòng vệ sinh tầng 3. Lục bục, một tiếng bước chân nặng nề đi qua hành lang. Như thể đang kéo cái gì đó, rất nặng nề, để lại một vết máu dài trên cửa nhà vệ sinh. Đi rồi sao? Cho đến khi bước chân dần dần đi xa. Một giọng nói yếu ớt ở ngăn nhà vệ sinh trong cùng vang lên. Chỉ thấy trong không gian nhỏ hẹp, 4 cô gái đang ngồi trên bồn cầu. Ngay cả thở cũng không dám thở. Chắc là đi rồi. Sau một khoảng thời gian, một khuôn mặt thanh tú bất chấp vết máu trên mặt đất, lặng lẽ nhìn từ dưới ngăn. Vừa thở phào nhẹ nhõm, quay người liền vang lên tiếng gọi Ngô Nhu Nhu, Nhu Nhu, bạn trai của cậu họ đã đến chưa? Họ nói đang trên đường đến. Ngô Nhu Nhu hít sâu vài hơi, mới nhìn về phía nữ sinh vừa mở miệng nói tịch tịch. Bây giờ chúng ta vẫn phải tiếp tục trốn ở đây chờ sao? Cô ấy biết, nếu không phải Lâm Tịch Tịch ngay lúc đầu đã mang theo bọn họ, làm ngược lại đi. Trốn trong nhà vệ sinh chưa có khóa cửa, rất có thể họ đã bị tên biến thái đầu heo đó đột nhập vào phòng ngủ giết chết từ lâu rồi. Đúng rồi, gã biến thái kia hình như là người quỷ lý kế tiếp trước đây. Cửa phòng kế tiếp căn bản không ngăn được hắn. Sau khi anh ta khóa 2 cửa hành lang của kế tiếp nữ, bắt đầu từ từng tầng một xông vào phòng kế tiếp để giết người. Ngô Nhu Nhu vừa nghĩ đến số phận của những cô gái rơi vào tay gã đàn ông đeo mặt nạ đầu heo, trong lòng không khỏi cảm thấy ớn lạnh. Cửa dưới lầu đã bị khóa rồi. Cho dù bọn họ muốn đột nhập vào cũng không nhanh như vậy được. Hơn nữa họ còn không có ai tiếp ứng, rất dễ xảy ra chuyện.
Hơn nữa bây giờ thừa dịp tên quản lý kỳ tích đầu heo không ở tầng 1, chúng ta có thể đi tìm chìa khóa dưới lầu. Dù sao chúng ta cũng không thể đem hết hy vọng trông cậy vào họ đến cứu chúng ta. Lâm Tịch Tịch lau vết máu trên kính, trầm lặng mở miệng. Các cậu muốn ra ngoài? Các cậu điên à? Tôi không ra ngoài. Nghe đến đây, một cô gái có mái tóc xoăn không thể không hét lên. Sau đó cô ấy trực tiếp ôm một cô gái khác bên cạnh. Nói Viên Viên, cậu cũng không muốn ra ngoài đúng không? Chúng ta cứ trốn ở đây tốt biết bao. Tại sao phải vì mấy người đàn ông mà cứ nhất quyết phải ra ngoài liều mạng chứ? Trương Viên Viên bị nắm tay. Trên mặt xuất hiện một chút đấu tranh, nhưng cuối cùng vẫn rút tay ra. Cắn răng nói xin lỗi Trương Phương. Tôi vẫn muốn đi theo bọn Tịch Tịch họ. Không có Tịch Tịch chúng ta đã chết từ lâu rồi. Hơn nữa tôi nghĩ, trốn trong nhà vệ sinh cũng không hẳn là an toàn. Có vẻ như cậu ta không ngờ chính mình lại trở thành người bị cô lập. Khuôn mặt Trương Phương bỗng nhiên trở nên vô cùng khó coi. Nói trong giận dữ, các cậu cứ chờ xem. Không nghe tôi, các cậu chắc chắn sẽ chết. Đến lúc đó đừng dẫn tên biến thái đó đến chỗ tôi. Nhưng cậu ta vẫn chưa nói xong. Lâm Tịch Tịch đã lơ tờ rơi xế tiếp mở cửa ngăn nhà vệ sinh, rồi lặng lẽ đi ra ngoài, không thèm nghe tiếp. Thời gian không còn nhiều. Nhìn vào bài thi, chỉ còn chưa đầy 20 phút để trả lời câu hỏi. Lâm Tịch Tịch không khỏi khẽ thở dài. Cho đến khi câu trả lời đến, lúc đó không thể thoát ra khỏi kế tiếc. Không cần phải làm gì cả. Chờ đợi họ cũng đều là một chữ chết. Thay vì chết lặng lẽ như vậy, vẫn không bằng liều một lần đi. Chỉ là khiến Lâm Tịch Tịch không ngờ tới là bọn họ vừa lẻn lên tầng 2. Phòng vệ sinh trên tầng 3 có một tiếng hét quen thuộc. Đừng giết tôi, xin hãy tha cho tôi. Tôi biết những người khác đang trốn ở đâu. Anh tha cho tôi, anh muốn tôi làm gì cũng được. Giọng nói này là của Trương Phương. Trong nháy mắt, đồng tử của Lâm Tịch Tịch rất giận dữ. Nhanh đừng đi tầng 1 nữa. Chạy sang phía bên kia. Lâm Tịch Tịch quyết định nhanh chóng không còn che giấu bước chân nữa. Chạy thẳng đến cầu thang bên kia phòng kế tiếp nữ. Chỉ là còn không đợi bọn họ chạy ra ngoài vài bước, phía sau truyền đến một tiếng bước chân nặng nề. Một thân hình mập mạp, người đàn ông đầy cầm một cái bố tạ đầy máu trên tay phải. Tay trái đỡ Trương Phương như một con chó chết, đang cười đuổi theo bọn họ. Đều tại các cậu. Đều tại các cậu. Nếu không phải các cậu nhất quyết ra ngoài, tôi sẽ không bị bắt. Tôi muốn các cậu chết cùng tôi. Trương Phương mặt đầy vẻ vui sướng, răng trong miệng sắp rụng hết rồi, nhưng vẫn đang nguyền rủa lấy ác độc. Rõ ràng là mình không muốn mạo hiểm, mà lại muốn hái đao của người khác. Nhưng bây giờ dường như lại trở thành nạn nhân. Không thoát được. Nhìn phía người đàn ông đầu heo đang nhanh chóng tiến tới. Lòng Lâm Tịch Tịch dần dần chìm xuống. Tăng tốc chạy nước rút rời khỏi đây. Bọn họ căn bản không phải đối thủ của tên biến thái này. Cô ấy thế nào cũng không đến việc. Trương Phương vậy mà lại đến lúc chết còn muốn kéo bọn họ cùng chết theo. Cho dù lúc trước mình còn cứu cô ấy. Nhưng khi cô ấy gần như tuyệt vọng, đột nhiên, tránh ra. Có một tiếng nổ ở hành lang bên kia. Sau đó là một ống thép nhọn ở phía trước. Một tiếng hét phát ra trong không khí. Đầu nhọn của ống thép trực tiếp đâm vào đầu của người đàn ông đeo mặt nạ lợn. Anh Đông, giúp với. Tôi vừa mượn cân nặng của mình để đánh gục tên đầu heo. Lập tức liền cảm giác được dưới người truyền đến một lực rất lớn. Không thể giữ được. Gần như ngay lập tức, tôi liền chuẩn bị cả người bay ra ngoài trước. Đây vẫn là người. Tôi không khỏi thầm mắng một tiếng trong lòng. Ngay lúc này, một tiếng chết chóc khác. Một người khác cầm ống thép, cũng nhảy từ phía bên kia hành lang, trực tiếp từ phía sau, đâm vào lưng người đàn ông đầu heo vừa mới đứng dậy. Máu phun ra. Người đàn ông đầu heo phát ra một tiếng hú thê lương. Nhưng anh Đông và Trần Kiệt không cho hắn cơ hội đứng dậy. Một người ở phía trước đè chết hắn, một người lại dùng lực kéo ống thép ra. Trái tay lại đâm mạnh thêm cái nữa. Anh! Giết chết các người! Đầu heo vật lộn dữ dội. Gân xanh nổi đầy trên cánh tay, trông như một con thú. Đừng để hắn đứng lên! Tôi hét lên, giơ cao ống thép, đang chuẩn bị cho tên đầu heo một đòn cuối cùng. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, tôi lại trợn to mắt.
Cẩn thận gần như là vô thức. Tôi xoay người, vây ống thép. Vừa vặn chặn được cái búa đập vào từ phía sau. Bang! Búa và ống thép va chạm với nhau, phát ra một tiếng động lớn. Ngay sau đó, tôi chỉ cảm thấy lòng bàn tay bỗng nhiên truyền đến một sức mạnh khổng lồ, toàn bộ cánh tay gần như bị liệt. Còn phía bên kia, anh Đông cũng bị tên đầu heo đánh trúng một cùi chỏ. Trên ngực lập tức xuất hiện thêm một khối màu đen. Hai người ở cự ly gần như vậy, gần như đồng thời phát ra tiếng rên rỉ. Nhưng vẫn chưa xong. Dưới cái nhìn sợ hãi của Trần Kiệt, tên đầu heo lại mở miệng lớn. Bên trong toàn là răng như miếng sắt, mà ánh mắt của hắn cũng lập tức biến thành màu đỏ. Chết đi! Đầu heo nam mạnh mẽ mở miệng máu lớn ra, cắn thẳng vào đầu Trần Kiệt. Giữa khoảnh khắc như tia chớp, Trần Kiệt căn bản không kịp nghĩ nhiều, gần như theo bản năng, đem ống thép chưa rút về, mạnh mẽ cắm vào miệng người đầu heo. Máu phun. Toàn bộ cánh tay của Trần Khiết gần như bị nhuộm đỏ. Anh Đông cũng nhìn thấy cơ hội, đứng dậy khỏi mặt đất, dùng hết toàn lực nhào vào người đầu heo. Giúp với! Thấy ba người chúng tôi và thằng đầu heo đang cầm cự với nhau, đã có vẻ như không thể đánh bại, Lâm Tịch Tịch quyết định mở miệng. Sau đó cô ấy lập tức xoay người, không chạy trốn nữa, đồng thời nhặt một cái ghế gần đó lên, bắt đầu đập vào đầu heo. Ngô Nhu Nhu và Trương Viên Viên nhìn thấy cảnh này, mặc dù đôi mắt đầy sợ hãi, nhưng vẫn cắn răng theo sau. Bùm, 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 bùm. Không biết qua bao lâu, tôi chỉ cảm thấy tay mình như sắp bị tên đầu heo đó chặt đứt. Cuối cùng mật âm thanh vang lên. Thi thể người đầu heo bất lực rơi xuống đất. Đầu hắn ta gần như bị đập vỡ. Đoàn đội câu thứ 2. Xin hãy giết người mặt nạ đầu lợn trong phòng kế tiếp nữ. Thời hạn 1 tiếng. Đã hoàn thành đến điểm đạt được 100. Tất cả chúng tôi thở hổn hển, trong mắt lộ ra một tia may mắn sống sót. Sức mạnh của người đàn ông đầu heo vượt quá dự liệu của tôi. Nếu không phải do vô tình bị đánh lén trước, lại có nhiều người liên minh như vậy, thì chúng tôi vốn không có cơ hội chiến thắng. Cho dù vậy, chúng tôi vẫn bị thương. Mẹ nói chứ, khuôn mặt của quản lý kế tiếp này, sao cứ cảm thấy giống như cùng cái đầu heo này cùng nhau phát triển vậy? Ngay lúc này, anh Đông dường như đã phát hiện ra điều gì đó, đột nhiên thu hút sự chú ý của chúng tôi. Tôi bước lên phía trước, cau mày mò mẫm trên người quản lý ký túc xá một chút. Rất nhanh, từ trên người cũng rút ra một bài thi màu đỏ. Nhưng giáo viên này cũng có bài thi của riêng mình sao? Nhìn thấy cảnh này, Lâm Tịch Tịch không khỏi nhìn về phía tôi. Tôi im lặng một lúc, gật đầu, trực tiếp đưa cho cô ấy bài kiểm tra màu đỏ. Lâm Tịch Tịch cầm lấy bài kiểm tra mở ra, đồng tử không khỏi co lại. Chữ trên bài kiểm tra màu đỏ rất đơn giản. Phạn 6 bài thi kế tiếp nữ. Yêu cầu 1. Sử dụng mọi cách để ngăn học sinh thoát khỏi phòng kế tiếp nữ. Điểm số 100. Tùy chọn 1. Giết chết học sinh. Không có giới hạn, mỗi người giết được đạt 10 điểm. 2. Thay thế giáo viên chủ nhiệm. Điểm 500. Vì vậy, mục tiêu của những giảng viên là giết chúng tôi bằng mọi cách có thể. Hoặc có thể nói là ngay từ khi chúng tôi bắt đầu, chính là cũng với họ trở thành mục tiêu của nhau. Nhìn lướt qua bài kiểm tra, Trần Kiệt không nhịn được mở miệng, đây cũng quá biến thái rồi. Một người quản lý ký túc xá đã khó giết như vậy rồi, chúng ta phải làm sao với các giáo viên khác? Không phải là không có cơ hội, những phạn 6 giết người của các nhân viên và giảng viên dường như bị hạn chế. Ngay lúc này, tôi liếc mắt một chút, chỉ vào cột phạn 6 đánh giá. Trên tờ giấy bài thi màu đỏ, không thể không nhìn người khác. Trầm mặc nói, hơn nữa không biết mọi người có phát hiện ra không? Sau khi chúng ta hoàn thành bài kiểm tra, chất lượng thể chất dường như đã được cải thiện một chút. Nếu là tôi trước đây, chỉ sợ chỉ một cái mặt đối mặt cũng sẽ bị tên đầu heo đó thổi bay rồi. Nhưng lần này vậy mà tôi lạ có thể giữ anh ta lại. Hơi sửng sốt, anh Đông không khỏi mở miệng. Ý cậu là hoàn thành bài thi, chất lượng thể chất của chúng ta có thể trở nên mạnh mẽ hơn. Nghe tôi nói như vậy, Lâm Tịch Tịch không khỏi suy nghĩ.
Chẳng lẽ điểm số của câu hỏi kiểm tra chính là sự khác biệt về mức độ tăng cường thể lực sao? Điều đó cũng hợp lý. Đề càng khó, đương nhiên sẽ nhận được phần thưởng càng cao. Đợi cô ấy nói xong, tôi không khỏi có chút kinh ngạc nhìn về phía cô ấy. Phải biết rằng cô ấy vẫn chưa hoàn thành bài kiểm tra. Vậy mà lại trực tiếp suy luận ra những điều này. Nói cô ấy thông minh cũng không quá đáng. Nhưng nói đi cũng phải nói lại. Bây giờ tôi thực sự vui mừng vì đã đạt điểm 10 cho bài thi đầu tiên. Nếu không, trong cuộc tấn công lén lút đầu tiên, bản thân cũng không dễ dàng thành công như vậy. Trước tiên ra ngoài nghỉ ngơi một chút đã, trước khi câu hỏi tiếp theo xuất hiện. Chúng ta phải giữ tinh thần thật tốt. Im lặng một lúc, tôi thở ra một hơi thật sâu. Trực tiếp đỡ anh Đông đi xuống lầu. Vừa rồi anh Đông ăn một khủ tay của tên đầu lợn. Nghi ngờ một số vết thương bên trong, bây giờ con đường đều có chút không ổn định. Thấy chúng tôi đi về phía trước, đám người Lâm Tịch Tịch cũng lập tức đi theo. Chỉ có Trương Viên Viên quay lại. Nhìn thi thể của Trương Phương trên mặt đất, lúc bắt đầu đã bị tên đầu heo trực tiếp đập nát. Thở dài. Sau đó cũng không còn do dự nữa. Tuy nhiên, điều khiến chúng tôi mất cảnh giác là chúng tôi vừa vội vàng ăn chút gì đó để lót bụng. Trên bài thi lại một lần nữa, có một lớp chữ viết tay màu đỏ mới xuất hiện. Cạnh tranh câu hỏi thứ 3 giết chết giáo viên chủ nhiệm. Điểm 1000. Thời hạn 3 tiếng. Giết chết giáo viên chủ nhiệm. Đây không phải là nhiệm vụ của người quản lý kia tiết sao? Sao nó lại xuất hiện trên bài kiểm tra của chúng tôi? Khoảnh khắc nhìn thấy bài thi tiếp thép, Trương Viên Viên lập tức không nhịn được kêu lên. Hơn nữa tại sao điểm số lại trở thành 1000 rồi? Cái này thật sự là muốn mạng người ta mà. Tôi và Lâm Tịch Tịch liếc mắt nhìn nhau, trên mặt đều rất khó coi. Cuối cùng vẫn là Lâm Tịch Tịch nói trước. Nếu suy luôn va rồi của chúng ta là chính xác, điểm số 500 hẳn là tương đương với tên đầu lợn. Nói cách khác, bài thi này so với độ khó, bài thi thay thế giáo viên chủ nhiệm của tên đầu lợn cách khoảng 500 điểm. Mà điểm thi cho chúng tôi lại tăng gấp đôi. Điều này có nghĩa là sức mạnh của một giáo viên chủ nhiệm tương đương với 10 tên đầu lợn. Nghe thấy vậy, trong mắt mọi người đều xuất hiện một chút màu sắc tuyệt vọng. Một tên đầu lợn, ngay cả khi chúng tôi không dám lơ là, cũng suýt nữa có thể lật ngược tình thế rồi. Có thể tưởng tượng, cho dù có điểm số tăng lên, thì khoảng cách giữa chúng tôi và giáo viên chủ nhiệm cũng rất xa vời. Đi xem trước đã, thời gian thi lần này tương đối dài. Có lẽ chúng ta có thể chuẩn bị một chút, vẫn tốt hơn là chờ chết ở đây. Hít một hơi thật sâu, tôi nhanh chóng bình tĩnh lại tâm trạng, cổ vũ mọi người. Nói xong tôi là người đầu tiên ra ngoài quan sát tình hình, ra hiệu an toàn cho mọi người. Chẳng mấy chốc, chúng tôi đã duy trì một đội hình mũi tên, hướng về phía tòa nhà Dục Anh, nơi giáo viên chủ nhiệm đang ở. Có lẽ vì thời kỳ hỗn loạn nhất đã qua, những người còn sống bây giờ đều không phải là những kẻ ngu ngốc nữa. Trong trường bây giờ không còn nhìn thấy những học sinh vẫn đang giết người với đôi mắt đỏ nữa. Có một vài người đàn ông đeo mặt nạ trong trang phục bảo vệ vẫn đang lang thang. Để tránh xảy ra rắc rối, chúng tôi tự nhiên sẽ không chủ động tiếp xúc. Những tên bảo vệ này chỉ là cố gắng hết sức để tránh thôi. Nhưng điều khiến chúng tôi không ngờ là chúng tôi vừa đến tầng dưới của tòa nhà Dục Anh, đã nghe thấy tiếng hét từ trên lầu. Còn có tiếng giết người. Câu hỏi thi của ai đó cũng giống chúng tôi. Trong vô thức, tôi nhìn sang Lâm Tịch Tịch. Chỉ thấy trong mắt cô ấy cũng đầy kinh sợ. Đây có phải là ý nghĩa của câu hỏi thi cạnh tranh không? Nếu ai đó hoàn thành bài kiểm tra trước, vậy chúng ta phải làm sao? Đi xem thử quyết định nhanh chóng. Tôi đi lên cầu thang phía bên kia trước. Chỉ thấy ở hành lang gần phòng giáo viên chủ nhiệm, trên mặt đất bây giờ đã đầy xác chết rồi. Mấy bóng người đang đi tới, đang tấn công một người đàn ông cao lớn. Bóng người trong bộ đồ đó chính là giáo viên chủ nhiệm của chúng tôi, bây giờ đang đeo một chiếc mặt nạ không mặt màu đen. Chúng ta có cần đi giúp không? Nhìn thấy những người đó, có vẻ như đã đánh nhau với giáo viên chủ nhiệm một hồi rồi. Trần Kiệt không khỏi có chút nóng lòng muốn thử, liền mở miệng. Không được, đi thôi. Đừng phát ra động tĩnh nào cả. Nuốt một ngụm nước bọt. Một giọt mồ hôi lạnh từ từ nhỏ giọt trên trán tôi. Tôi hạ giọng và nắm lấy quần áo của Trần Kiệt. Ngay cả tay cũng nổi gân xanh vì bóp quá chặt. Lúc này, ngay cả Lâm Tịch Tịch dường như cũng nhìn ra cái gì đó.
Sắc mặt trắng bệch kéo Trương Viên Viên và Ngô Nhu Nhu cùng đi. Cho đến khi chúng tôi rời khỏi tòa nhà, tôi không khỏi thở phào nhẹ nhõm. Giáo viên chủ nhiệm đang chơi với họ. Hắn đang câu cá. Lâm Tịch Tịch đột nhiên mở miệng. Cái gì? Vừa rồi Trần Kít thiếu chút nữa không nhịn được muốn gia nhập chiến đoàn. Đột nhiên sửng sốt. Nhưng tôi thấy thực lực của những người đó hình như cũng không tệ. Trong số đó có mấy người, rõ ràng là đạt điểm cao trong bài thi trước. Nếu không làm sao họ có thể đến nhanh như vậy, giáo viên chủ nhiệm xem nhẹ họ như vậy. Có phải là quá đáng lắm không? Nhưng câu ta vẫn chưa nói xong. Bị tôi trực tiếp ngắt lời. Lão Trần, Lâm Tịch Tịch nói đúng đấy. Có thể cậu không để ý. Những người đó nhìn thì có vẻ giống như cùng giáo viên chủ nhiệm. Đánh tới đánh lui. Nhưng dựa trên thực tế là giáo viên chủ nhiệm, không hề nghiêm túc chút nào. Hay đúng hơn là, cậu đã bao giờ thấy một người đàn ông khi đánh nhau vẫn có thể giữ cho mình không dính chút máu nào không? Giọng nói của tôi nói xong. Anh Đông và Trần Kiệt, những người lúc đầu dường như đang suy nghĩ điều gì đó, không khỏi sửng sốt. Ngay sau đó, một cái lạnh bốc lên từ lòng bàn chân của mọi người. Đúng vậy, nếu giáo viên chủ nhiệm đó thực sự có sức mạnh tương tự như những người đó, làm sao có thể ở một tình huống như vậy còn có dư sức chú ý đến quần áo của mình gọn gàng hay ngắn. Chuyện này cũng quá biến thái rồi. Anh Đông dựa vào tường không khỏi cười khổ. Nếu không phải tôi và Lâm Tịch Tịch ở khoảng thời gian đầu tiên phát hiện ra suy nghĩ của giáo viên chủ nhiệm, thì chúng tôi suýt nữa trở thành con cá bị câu rồi. Mà ngay lúc này, tiếng đánh nhau trên lầu đã dần dần giảm xuống. Làm sao bây giờ? Im lặng một lúc. Tôi ngẩng đầu nhìn Lâm Tịch Tịch, hỏi ý kiến của cô ấy. Từ tình hình hiện tại, bộ não của Lâm Tịch Tịch rõ ràng là tốt hơn mấy người chúng tôi. Nếu nói vì lý do phân công chức vụ, hiện tại tôi tạm thời có thể nói là đảm nhiệm sức mạnh trong đội. Vậy thì nói Lâm Tịch Tịch chính là bộ não cũng không sai. Chúng ta không thể trốn thoát. Đầu tiên, Lâm Tịch Tịch im lặng một lúc. Nói câu đầu tiên làm chúng tôi đều không khỏi có chút cười khổ. Đúng vậy, không hoàn thành bài thi, chúng tôi cũng sẽ chết. Giáo viên chủ nhiệm mặc dù đã trở thành quái vật, nhưng vẫn là sinh vật. Là sinh vật thì đều sẽ chết. Sau đó trong mắt Lâm Tịch Tịch lóe lên một chút do dự. Lần nữa phát ra tiếng nói, chỉ lần này, chúng ta cũng có thể chết. Tôi không dám chắc. Hít một hơi thật sâu. Tôi từ từ ngẩng đầu lên nhìn qua mấy người ở đây. Cuối cùng nhìn thẳng vào Lâm Tịch Tịch. Trầm lặng nói, cậu nói kế hoạch đi, tôi tin cậu. Lần này mạng của tôi, cậu cứ lấy mà dùng. Đồng thời ở tầng 3. Vì quá chán, giáo viên chủ nhiệm thản nhiên ném cái xác bị xé làm đôi khi đang còn sốc trong tay mình sang một bên. Lữ Nham đã gần như hoàn toàn sụp đổ rồi. Trước khi đến, họ có đúng 20 bạn học đã vượt qua kỳ thi. Cũng chính vì vậy, họ mới có dũng khí để trực tiếp thách thức giáo viên chủ nhiệm. Nhưng bây giờ ngoài bản thân anh ấy, còn sống ở hiện trường chưa tới 3 người. Đây là một vụ thảm sát toàn bộ. Tự dâng mình vào chỗ chết cũng chỉ có mấy người các người thôi. Thật đáng tiếc. Dưới mặt nạ đen của giáo viên chủ nhiệm có một giọng nói nhẹ nhàng. Với một vài sự kinh tởm, hắn lau mấy giọt máu vừa rồi không cẩn thận dính vào. Sau đó hắn lại ở trên đường, một chân tùy ý dẫm lên một cái đầu của học sinh đang nằm trên mặt đất, làm cho bộ não màu trắng bắn tung tóe. Lữ Nham suýt nữa thì nôn ra ngay tại chỗ. Sẽ chết, sẽ chết. Khi giáo viên chủ nhiệm từng bước đến gần, Lữ Nham điên cuồng hét lên, từng bước lùi lại. Không biết bắt đầu từ khi nào, hắn phát hiện mình sợ đến nỗi gần như không thể cử động chân được nữa. Nhưng lúc này, trên tầng 2 đột nhiên xuất hiện một tiếng động lớn. Tên ngốc chủ nhiệm ông ở đâu? Có gan thì đến giết tôi đi. Với một tiếng hét lớn, giáo viên đột nhiên dừng bước. Trong mắt tràn đầy sự nham hiểm hung ác. Hắn không ngờ, vậy mà lại còn có người dám chạy đến tự dâng mình vào chỗ chết. Mà cũng chính ngay lúc này, Lữ Nham nhân cơ hội đột nhiên xông thẳng vào phòng bên kia ở hành lang, vậy mà lại trực tiếp nhảy ra ngoài cửa sổ. Phải biết rằng đây là tầng 3. Giáo viên chủ nhiệm phản ứng ngay lập tức. Khoảnh khắc hắn xuất hiện bên cửa sổ, lại vừa vặn nhìn thấy Lữ Nham hét lên một tiếng, kéo một cái chân gãy, đi khập khiễng vào một tòa nhà giảng dạy khác. Sắc mặt không khỏi càng khó coi hơn.
Hắn hít một hơi thật sâu. Nói chuyện với chính mình vịt nấu chín rồi còn để nó bay đi. Bỏ đi, chỉ là một đứa thôi mà. Hãy thưởng thức món chính thôi. Nói xong, hắn xoay người đi thẳng một bước tới lầu 2. Vừa lên đến tầng 2, hắn vừa xuống cầu thang. Không biết bắt đầu từ khi nào, trên mặt đất tầng 2 lại đầy vết nước. Thậm chí một số nơi đã có một lớp nước nông. Lão Đăng, tôi ở đây nè. Chỉ là còn chưa đợi hắn suy nghĩ, hắn đã nhìn thấy phía bên kia, cuối hành lang. Tôi đang mặc một bộ đồ dày, nâng đầu lên dùng một loại ánh mắt khinh thường nhìn hắn. Thú vị đấy, giáo viên chủ nhiệm mỉm cười. Trên chiếc mặt nạ đen kia lộ ra một nụ cười dữ tợn. Tưởng tôi và tên quản lý kia tiếc là những nhân vật thấp kém cùng một cấp độ phải không? Tôi nên trừng phạt cậu như thế nào đây? Là kéo đầu và cột sống của cậu ra khỏi cơ thể, hay là đập vỡ xương của cậu từng tấc một? Nói xong hắn dường như càng ngày càng hưng phấn. Ngay cả những bước đi về phía tôi cũng trở nên nhanh hơn. Mau lên, giáo viên chủ nhiệm bước đi. Nhanh hơn tôi tưởng. Gần như ngay lập tức, hắn liền trực tiếp vượt qua khoảng cách mười mấy mét. Bình tĩnh, bắt buộc phải bình tĩnh. Đồng tử của tôi đột nhiên co lại. Lòng bàn tay nắm chặt ống thép gần như đầy mồ hôi. Ra tay. Một tiếng hét lên. Tôi trực tiếp nhảy mạnh lên. Ống thép nhắm vào não của giáo viên chủ nhiệm đập mạnh xuống. Thấy tôi dám phản kháng, trong mắt giáo viên chủ nhiệm lóe lên một chút ngạc nhiên, nhưng động tác trên tay lại không chậm chút nào. Dễ dàng cầm lấy thép đang đập vào đầu hắn. Có chút sức lực đấy, nhưng chưa đủ. Giáo viên chủ nhiệm đang một tay nắm lấy ống thép, tay còn lại đặt thẳng vào cổ họng tôi. Rất nhanh đã bắt được tôi lại. Đồng tử của tôi đột nhiên co lại. Nhanh chóng buông tay ra, cơ thể vô thức ngả về phía sau. Trong nháy mắt móng tay của giáo viên chủ nhiệm ngay qua cổ họng tôi. Suýt nữa thì tôi hét lên. Khụ khụ, tôi ôm cổ và ho 2 lần. Tôi thấy giám đốc giảng dạy đang ở trên cao, nhìn tôi, một tay nắm lấy ống thép đó. Bạn học à, không tôn trọng giáo viên sẽ có kết cục không tốt đâu. Miệng anh ta nở một nụ cười tàn nhẫn, trực tiếp dùng sức đâm ống thép vào tôi. Trong khoảnh khắc đó, đồng tử của tôi co lại. Không kịp nghĩ nhiều, lập tức một con lừa lười biếng lăn lộn qua. Ống thép cọ vào má tôi, trực tiếp đâm vào sàn 11 mang. Đánh một cái bố, tôi mắng mạnh một tiếng. Lập tức không quay đầu lại, quay người chạy. Không trách những người lúc trước được giáo viên chủ nhiệm vờn như mèo bắt chuột. Chơi đùa đến chết. Đây hoàn toàn không phải là một cấp độ. May mắn thay, kế hoạch ban đầu của chúng tôi không phải là đối đầu trực diện với giáo viên chủ nhiệm. Không chút do dự, tôi lập tức muốn từ hành lang bên kia trực tiếp nhảy xuống lầu. Dù sao thì tầng 2 bây giờ không gây hại gì cho tôi cả. Chỉ là khiến tôi không ngờ tới là có vẻ như là do bị tổn thất nghiêm trọng. Giáo viên chủ nhiệm nhìn thấy động tác này của tôi, liền lập tức chặn đường tôi trước một bước, đẩy tôi trở lại cầu thang. Bất lực, tôi chỉ có thể chạy xuống cầu thang. Cậu không thoát được đâu. Giáo viên chủ nhiệm cười lạnh một tiếng, không nhanh không chậm theo tôi xuống lầu. Mà cho đến lúc này, tôi mới phát hiện ra cửa lớn của tòa nhà vận hành lẽ ra phải mở, không biết khi nào đã bị khóa lại rồi. Tôi bị giáo viên chủ nhiệm từng bước một tiến đến phía bên kia hành lang. Ở cuối đó là một nhà vệ sinh. Nhưng tôi không hề do dự, ngay lập tức trốn vào. Xem ra bạn học, cậu cũng chỉ có thể đi đến đây thôi. Nhìn thấy cảnh này, bên ngoài nhà vệ sinh, giáo viên chủ nhiệm chỉnh lại quần áo trên người, cười nói cậu yên tâm, tôi sẽ biến cậu thành bộ sưu tập của tôi. Khoảnh khắc sau đó, hắn liền trực tiếp một cước đá mở cửa nhà vệ sinh. Sau đó với một tiếng va chạm, cả người hắn lập tức bị cái xô nước trên lưng rơi xuống, làm ướt toàn thân. Và quan trọng nhất là chất lỏng trong cái xô đó còn có lẫn một số vật lạ có mùi hôi thối. Các cậu, tôi giết các người, tôi sẽ giết các người. Chỉ là trong khoảnh khắc, nhưng phản ứng của giáo viên chủ nhiệm gần như điên rồi. Mặt nạ đen của hắn
đều bị hắn tức giận suýt nữa xé nát. Ra tay tôi hét lên. Tận dụng giây phút anh ta còn đang ngơ ngác đó, cửa phòng vệ sinh được mở ngay lập tức. Anh Đông, Trần Kiệt, Ngô Nhu Nhu, mỗi người cầm một thùng nước vàng trong tay, trực tiếp đổ vào giám đốc giảng dạy. Lúc đó đã khiến thầy giáo nổi điên. Vô thức bị ép lùi lại, tránh khỏi mấy thứ đó, mà trong khoảnh khắc này, hắn phát hiện, vậy mà lại có một người con trai đã thật sự lao vào vòng tay hắn. Thằng nhóc này, tìm chết rồi. Giáo viên chủ nhiệm hơi sửng sốt. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, hắn cảm thấy bụng mình có một cơn đau dữ dội, còn có một sự tê liệt chưa từng có. Cho đến lúc đó, hắn mới phát hiện tôi đã đâm ống thép vào trong người anh ta. Không biết khi nào, cũng quấn một vòng dây điện. Tôi chết rồi, làm sao tôi có thể chết được? Cùng với thân thể của giáo viên chủ nhiệm rơi xuống đất, ý thức của hắn cuối cùng cũng từ từ tiêu tan. Cạnh tranh câu hỏi thứ 3 giết chết giám đốc giảng dạy. Tổng điểm 1,0, thời hạn 3 tiếng đã hoàn thành. Lão Châu. Đừng ngủ nữa. Với một tiếng hét quen thuộc, cuối cùng tôi cũng cố gắng mở mắt ra. Đầu tiên đập vào mắt, đó là khuôn mặt khóc lóc của Lâm Tịch Tịch. Đừng khóc. Tôi chưa chết. Tôi cười khổ, miễn cưỡng ngồi lên. Xin nữa thì cậu không còn nữa rồi. Không phải đã nói là cậu để ống thép bê qua là được rồi sao? Sao cậu lại còn tự đâm vào nó? Trần Kiệt kích động mở miệng. Tôi có thể thấy anh ấy thực sự lo lắng. Tôi sai rồi. Bất đắc dĩ nở một nụ cười. Tôi liên tục mở miệng cũng may. Dù sao cũng thắng rồi, may quá. Bởi vì đã đối đầu với giáo viên chủ nhiệm, tôi mới biết được khoảng cách lớn đó như thế nào. Nếu không phải Lâm Tịch Tịch nhìn ra giáo viên chủ nhiệm có chứng bệnh sạch và nghĩ ra kế hoạch như bây giờ, để cho tôi có cơ hội lợi dụng sự khó chịu của ông ta mà dùng ống thép đâm ông ta. Một khi giáo viên chủ nhiệm hồi phục tinh thần, chúng tôi căn bản sẽ không có cơ hội phản kháng lại. Chúng tôi không có vốn để đánh cược. Cho dù mạo hiểm, tôi cũng phải đảm bảo 100% ống thép đâm vào cơ thể của giáo viên chủ nhiệm. Trên bài thi có thay đổi gì không? Nghỉ ngơi một chút. Tôi nhìn sang Lâm Tịch Tịch, lại thấy cô ấy lắc đầu. Ngoài ra những người tham gia kỳ thi, chỉ còn lại 3.000 cộng người, vẫn chưa có đề thi mới nào xuất hiện. Với sức mạnh hiện tại của chúng ta, có thể chiến thắng giáo viên chủ nhiệm. Chắc là có thể đối mặt với người quản lý kia tiết khác rồi nhỉ? Chúng ta có nên thử chủ động không? Ngay lúc này, anh Đông không nhịn được mở miệng. Lời nói vừa nói xong, tôi cũng có chút động lòng. Đúng vậy, nếu xem bài kiểm tra tử vong này như một trò chơi, chúng tôi chắc chắn đã vượt qua giai đoạn khó khăn nhất, thời kỳ khai hoang rồi. Nếu vậy, chúng ta hoàn toàn có thể lựa chọn làm một số nhiệm vụ cấp thấp để tiếp tục thăng cấp. Nói thì là như vậy, nhưng nhà trường thực sự sẽ để lại cho chúng tôi một lỗ hổng như vậy sao? Nghe chúng tôi nói, Lâm Tịch Tịch không khỏi đầy kính mắt, cắn môi. Chỉ là cậu ta còn chưa nói xong. Cách đó không xa đột nhiên có tiếng vỗ tay. Sau đó là một người đàn ông đeo mặt nạ trắng từ từ bước ra từ xa. Mà ở thắt lưng của anh ta còn có một cái đầu đang chảy máu. Chết không nhắm mắt, là Triệu Sập. Không hổ là bạn học Lâm Tịch Tịch tham gia cuộc thi hàng năm. Tư duy logic rất nghiêm ngặt. Mặt nạ trắng vỗ tay, cúi đầu các bạn học. Tôi xin tự giới thiệu, tôi là giám khảo chính của bài thi tử thần này. Hoặc các bạn cũng có thể gọi tôi là hiệu trưởng. Khoảnh khắc nghe thấy hai từ hiệu trưởng, tôi chỉ cảm thấy toàn bộ người tất cả đều nổi da gà. Giết giáo viên chủ nhiệm đã dùng hết lực lượng của chúng tôi rồi. Dù có làm lại lần nữa, cũng không nhất định có thể lặp lại kỳ tích như vậy. Nhưng bây giờ, hiệu trưởng lại trực tiếp đuổi giết đến trước mắt chúng tôi rồi. Đây gần như là một kết cục của cái chết không thể cưỡng lại. Tôi vô thức nhìn Lâm Tịch Tịch, lại phát hiện cô ấy cũng mặt trắng bệch, cả người gần như sụp đổ trên mặt đất. Cho đến lúc này tôi mới nhớ ra, hắn cũng chỉ
Chỉ là một cô gái không ra khỏi trường được. Đứng phía sau tôi mà thôi. Tôi cắn răng bước tới một bước, nắm chặt ống thép trong tay, bảo vệ Lâm Tịch Tịch sau lưng. Cho dù chết cũng phải đứng hiên ngang. Ha ha, bạn học Châu không cần phải căng thẳng như vậy. Ta xử tử người bạn học này đơn giản là vì anh ấy đã bỏ thi thôi mà. Nhìn thấy chúng tôi trông hắn như kẻ thù. Hiệu trưởng mỉm cười, chụp cái đầu ở thắt lưng và ném ra ngoài. Thì thầm nói tôi đến là để thông báo cho các bạn học một chuyện tốt đây. Chuyện tốt? Tôi hơi sửng sốt. Đương nhiên, chúc mừng bạn học Châu. Cậu đạt điểm cao trong bài thi tử thần. Bây giờ chúng ta có thể trở lại thế giới thực rồi. Hiệu trưởng gật đầu, cười nói không biết đây có phải là tin tốt không nhỉ? Thật sao? Tôi không thể không nói. Vô thức quay đầu nhìn về phía bọn anh Đông. Chỉ thấy trong mắt bọn họ cũng tràn đầy kích động. Chỉ là khoảnh khắc sau đó, những lời hiệu trưởng nói khiến tôi như rơi xuống băng. Tất nhiên chỉ là chỉ cho phép cậu trở về một mình. Tại sao? Tôi sửng sốt một chút. Sau đó hét lên, tất cả các câu hỏi thi đều do chúng tôi cùng nhau hoàn thành. Vậy thì điểm thi sẽ không nói dối. Ai ra sức nhiều, ai đóng góp ít, không ai có thể gian lận trong kỳ thi này. Trừ khi bạn học Châu đồng ý đem cơ hội ra ngoài cho các bạn học khác. Nói xong hiệu trưởng dùng tay ôm ngực. Trên mặt xuất hiện một khuôn mặt tươi cười phóng đại. Nhân tiện đề cập đến việc chỉ cần đủ 1000 điểm là có thể ra ngoài. Không điểm. Điều đó gần như có nghĩa là phải giết 5 giáo viên chủ nhiệm nữa mới có thể đủ để đưa mọi người ra ngoài. Mà chúng ta có thể thực sự làm được điều này không? Trong phút chốc mọi người đều im lặng. Lão Châu, cậu ra ngoài đi. Khi không sao thì đi thăm bố mẹ tôi nhiều hơn. Coi như là hiếu thảo cho tôi. Đột nhiên, Trần Kiệt cho tôi thấy một nụ cười nhẹ nhõm, vỗ vai tôi. Tôi cũng vậy, Lão Châu. Không có cậu, tôi có thể đã chết ngay từ đầu rồi. Cậu ra ngoài đi. Anh Đông cũng cười nói Lão Trần. Chuyện này, không có tôi không được. Cậu yên tâm, chúng tôi nhất định cũng sẽ sống sót ra ngoài. Cậu ra ngoài đi, đừng lề mề nữa. Lâm Tịch Tịch nói. Đây là một cơ hội tốt. Tôi hít một hơi thật sâu. Ánh mắt dần dần kiên định. Đột nhiên ngẩng đầu nhìn về phía mọi người, trầm mặc nói, các cậu có tin tôi không? Không ai trả lời tôi, chỉ là ánh mắt của họ đã nói lên tất cả. Đó là ánh mắt đủ để phó thác sinh tử. Quay đầu lại, tôi không ngần ngại nữa. Nói với hiệu trưởng tôi không ra ngoài. Tôi muốn Lý Đông Sơn ra trước. Lý Đông Sơn là tên thật của anh Đông. Mặc dù cậu ấy luôn che giấu rất tốt, nhưng tôi biết, cậu ấy trước đây bị nội thương khi đánh nhau với người đàn ông đầu lợn. Sợ là 2 cái xương sườn đã bị gãy rồi. Nếu không đi nữa, rất có thể sẽ chết ngay tại đây. Bạn học Châu chắc chắn không? Có chút ngạc nhiên trong mắt hiệu trưởng. Chắc chắn như gì ông mong muốn. Vừa nói xong, hiệu trưởng nhẹ nhàng bấm ngón tay. Anh Đông dường như đang hét lên điều gì đó, nhưng chúng tôi không còn nghe thấy giọng nói của anh ấy nữa. Chỉ có thể nhìn thân hình cậu ấy dần dần biến mất. Dần dần biến mất. Bạn học Châu hy vọng bạn không hối hận. Sau khi làm tất cả những điều này, hiệu trưởng đưa tay đi thẳng về phía xa. Tôi nhìn bóng lưng hiệu trưởng biến mất. Mắt càng lúc càng vững chắc. Không biết là nói với hiệu trưởng hay là tự mình nghe. Tôi sẽ ra ngoài thôi. Cùng tất cả mọi người. Một ngày không xa nắng chiếu rọi sân trường. Tôi là đang ngủ sao? Mọi thứ trước đây chỉ là một giấc mơ à? Dùng tay chặn ánh sáng hơi chói mắt. Tôi lắc đầu hơi choáng váng. Tôi thấy mình đang nằm trên một bãi cỏ. Sau khi tiễn anh Đông đi, chúng tôi đã trải qua một vài câu hỏi kiểm tra nữa. Kết bạn với những người bạn cùng chí hướng. Cũng bị người phản bội, nhưng cuối cùng cũng sống sót một cách khó khăn. Khi số người ngày càng ít, sau khi tiễn Lâm Tịch Tịch đi, tôi gần như đã kiếm được 1000 điểm. Trở về thế giới thực. Mà sự hoảng loạn của khoảnh khắc này khiến tôi tự hỏi những sự sống và cái chết mà mình đã trải qua trước đây có phải chỉ là một giấc mơ lớn hay không? Ngay lúc này, không xa xa truyền đến một âm thanh kích động. Lão Châu, cậu về rồi.
Tôi nhìn lên, nhìn thấy anh Đông liền trực tiếp kích động, cho tôi một cái ôm thật chặt. Mà bên cạnh cậu ấy chính là Lâm Tịch Tịch, Trần Kiệt bọn họ. Chào mừng trở lại. Một tia ửng hồng thoáng qua trên má Lâm Tịch Tịch. Cô ấy nhẹ nhàng cho tôi một cái ôm. Cảm ơn, tôi hơi ngượng ngùng gãi đầu, cười đáp lại. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, đồng tử của tôi đột nhiên co lại. Trên bãi cỏ cách đó không xa, có một người đàn ông đeo mặt nạ trắng cầm nạo, vẫy tay với tôi. Mọi chuyện kết thúc rồi, nhưng có vẻ như nó sẽ bắt đầu lại. Kết thúc, lần sau sẽ càng hấp dẫn hơn.